Câu chuyện mở đầu tại nhà của một cô gái trẻ tên Cathy. Hôm đó vì bố mẹ đi vắng, nên cô đã mời người bạn thân của mình là Becca đến ngủ lại qua đêm. Trong lúc đang xem TV, Becca kể lại một câu chuyện mà cô nghe được trên mạng. Đại loại là về một cuốn băng kỳ lạ, nội dung bên trong không ai hiểu rõ. Nhưng sau khi xem xong, người đó sẽ nhận được cuộc gọi, thông báo về cái chết của mình sẽ diễn ra sau 7 ngày nữa. Nghe đến đây Cathy tỏ ra hoảng sợ, nói rằng một tuần trước, cô cùng bạn trai của mình là Josh, cùng 2 người bạn khác đã đến một căn nhà gỗ trên núi. Tại đó bọn họ đã xem một cuộn băng với nội dung kỳ lạ, sau đó cũng nhận được một cuộc gọi, thông báo rằng 7 ngày nữa mình sẽ chết. Vừa nói dứt câu, bỗng bên ngoài có tiếng chuông điện thoại. 2 cô gái run rẩy bắt máy, nhưng hóa ra chỉ là mẹ của Cathy, gọi về hỏi thăm tình hình ở nhà. Trong lúc cô gái đang nói chuyện, Becca một mình bỏ lên lầu nghỉ ngơi. Một lát sau, chiếc TV trong phòng khách bỗng dưng tự bật mở. Cathy bước đến tắt đi, nhưng ngay lập tức nó lại bật lên lần nữa. Cô gái sợ hãi bèn gọi cho Becca, nhưng không thấy ai trả lời. Khi lên lầu định kiểm tra, cô phát hiện có nước chảy ra từ khe hở trong phòng ngủ. Ngay khi vừa mở cửa, cảnh phim sau đó chuyển sang một cậu bé tên Aiden, hôm đó đang ngồi chờ mẹ đến đón ở trường học. Mẹ của cậu là Rachel, một nữ phóng viên nhà báo. Khi vừa đến nơi, bà cô giáo liền mời cô vào nói chuyện riêng về tình hình dạo gần đây của Aiden. Cậu bé trong lớp ít tập trung, chỉ ngồi vẽ những hình ảnh kỳ lạ về cái chết của một ai đó. Rachel nhận ra người trong bức tranh là Cathy, cô chị họ của Aiden vừa qua đời cách đây 3 ngày. Cô cho rằng đây chỉ là cách để cậu bé thể hiện cảm xúc sau cú sốc mất đi người thân. Tuy nhiên bà cô giáo tiết lộ rằng, những bức tranh này đã được cậu vẽ từ tận 7 ngày trước. Ngày hôm sau, Rachel cùng Aiden đã đến dự tang lễ của Cathy. Sự ra đi đột ngột của cô gái khiến cả gia đình suy sụp. Bà mẹ buồn bã cho biết con gái mình chết rất bất thường, vì bác sĩ không xác định được nguyên nhân rõ ràng nào ngoài việc suy tim. Điều đáng sợ hơn là gương mặt của Cathy, khi được phát hiện trông vô cùng quái dị, như thể đã nhìn thấy thứ gì đó khủng khiếp. Biết Rachel là phóng viên, bà mẹ đã nhờ cô gái giúp điều tra sự thật đằng sau cái chết của con mình. Nhìn thấy một vài người bạn của Cathy đang đứng bên ngoài, Rachel bèn đến gặp và hỏi họ một số chuyện. Cô sau đó biết được rằng, bạn trai của Cathy là Josh, được phát hiện cũng đã chết vào đúng hôm cô gái qua đời, nguyên nhân được cho là tự sát. Lúc này ở trong nhà, Aiden đã một mình bước lên phòng của Cathy. Khi vừa đến chỗ chiếc TV, bất chợt nhìn thấy có thứ gì đó lướt ngang trên màn hình. Bỗng dưng Rachel bước vào, bảo con trai đừng nên ở đây để tránh đau buồn. Cô sau đó nhìn xung quanh căn phòng, phát hiện một cuốn sổ tay của Cathy. Bên trong là những bức ảnh, với gương mặt đều bị xóa bỏ một cách kỳ lạ. Ngoài ra Rachel còn tìm thấy một biên lai rửa ảnh. Nhờ lần theo địa chỉ, cô có được những bức ảnh chụp nhóm của Cathy trong chuyến du lịch ở căn nhà gỗ trên núi. Cô phát hiện trong số các bức ảnh, có một tấm khá kỳ lạ, khi khuôn mặt của 4 người bọn họ đều bị nhòe một cách bất thường. Rachel sau đó tiếp tục điều tra thông tin 2 người còn lại trong nhóm, thì biết được bọn họ cũng đã chết trong một vụ tai nạn xe, vào đúng ngày mà Cathy cùng bạn trai qua đời. 4 cái chết xảy ra cùng một ngày, vào đúng 10 giờ tối. Nhận thấy có điều bất thường, cô quyết định sẽ tự mình điều tra. Ngày hôm sau, cô lái xe đến địa điểm cắm trại trên núi, nơi 4 người bạn đã từng ghé qua. Sau khi hỏi người quản lý nơi này, cô biết được nhóm của Cathy đã thuê căn tròi số 12. Đêm đó bọn họ đã mượn một vài cuộn băng trên kệ để xem giải trí. Như có linh tính mách bảo, Rachel liền chọn cuộn băng màu đen khác biệt với số còn lại. Cô sau đó cũng đi đến đúng căn tròi số 12 và quyết định mở cuộn băng lên xem. Những đoạn video cắt ghép kỳ lạ liên tục hiện ra, khiến Rachel hoàn toàn bị đứng hình. Lúc này điện thoại trong phòng đổ chuông. Cô gái bước đến nhấc máy, thì nghe thấy một giọng nói rùng rợn, bảo rằng 7 ngày nữa. Rachel hoảng sợ vội một mạch bỏ chạy khỏi đó. Ngày đầu tiên sau khi trở về, cô gái liên tục lấy máy ảnh chụp hình bản thân. Nhưng điều kỳ lạ là các bức ảnh đều bị nhòe một cách khó hiểu. Nhận ra lời nguyền từ cuộn băng thực sự tồn tại, và mình chỉ còn 7 ngày nữa để sống, Rachel vội tìm đến người chồng cũ là Noah, cũng là một chuyên gia trong lĩnh vực dựng phim, để nhờ anh ta giúp đỡ. Sau khi nghe toàn bộ câu chuyện từ cô gái, Noah yêu cầu được xem thử cuộn băng đó. Rachel ban đầu từ chối vì lo lắng lời nguyền sẽ lây sang anh ta. Thế nhưng Noah vẫn nhất quyết muốn xem cho bằng được. Sau khi đoạn video trên màn hình vừa kết thúc, chiếc điện thoại gần đó lại đổ chuông. Nhưng lần này Rachel quyết định không bắt máy. Nhìn thấy cô gái gương mặt lo lắng, Noah bảo rằng sẽ giúp cô điều tra thông tin về lai lịch của cuộn băng. Anh ta sau đó yêu cầu cô sao chép thêm một bản, để mình đem về nhà nghiên cứu. Sang ngày thứ 2, Rachel đến nhà gặp Noah và đưa cho anh ta cuộn băng mình đã sao chép. Trong lúc phân tích, Noah phát hiện có một chi tiết kỳ lạ. Bình thường mọi cuộn băng đều có một dãy dữ liệu riêng để truy xuất nguồn gốc, thế nhưng cuộn băng này hoàn toàn không hề có. Mặc dù vậy hình ảnh của nó vẫn hiển thị bình thường, khiến Noah hoàn toàn không thể lý giải được. Trong lúc kiểm tra, anh ta còn phát hiện có nhiều cảnh quay vô lý. Trong một đoạn có gương, lẽ ra phải nhìn thấy máy quay trong phần gương phản chiếu. Thế nhưng thực tế lại không có gì xuất hiện.
đoạn băng giống như không hề được quay bởi bất kỳ thiết bị nào. Đến ngày thứ 3, Rachel đã ghé bệnh viện tâm thần để thăm Becca. Kể từ đêm cô bạn thân Cathy qua đời, cô gái hoàn toàn bị suy sụp tinh thần, không còn biết điều gì xung quanh. Rachel cố gắng hỏi về cái đêm hôm đó, nhưng Becca chỉ nhìn cô và bảo rằng còn 4 ngày nữa. Không thu được thông tin gì, Rachel đành quay về tiếp tục phân tích cuộn băng. Khi đang quan sát từng khung hình, cô chợt phát hiện một con ruồi xuất hiện ngay trước ống kính. Thế nhưng vừa chạm vào, nó bất ngờ bay ra ngoài như thể là sinh vật sống. Đúng lúc này cô gái bỗng dưng bị chảy máu mũi không rõ lý do. Sang ngày thứ 4, Rachel đến thư viện để tìm kiếm những nơi có hải đăng, để đối chiếu với hình ảnh trong đoạn video. Cô sau đó phát hiện một hòn đảo tên Moesco, có vẻ ngoài gần như tương đồng. Sau khi lên mạng tìm kiếm thông tin về cư dân tại đây, Rachel phát hiện một bức ảnh chụp người phụ nữ, giống hệt với người cô từng nhìn thấy trong đoạn video. Bà ta tên là Anna, sống cùng với chồng là Richard ngay trên hòn đảo. Trước đây trang trại nuôi ngựa của gia đình họ từng xảy ra một sự kiện kỳ quái. Toàn bộ đàn ngựa vào một ngày nọ, bỗng dưng phát điên rồi đồng loạt lao xuống biển tự sát. Không lâu sau đó, đến lượt Anna cũng mắc bệnh tâm thần, tự mình nhảy xuống biển chấm dứt cuộc đời. Rachel vội vàng ghi lại toàn bộ thông tin. Tuy nhiên giữa chừng, cô phát hiện bản thân đang vô thức gạch bỏ những khuôn mặt trên bức ảnh, giống hệt với hành vi của Cathy trong cuốn sổ tay. Đến ngày thứ 5, nhận thấy thời gian không còn nhiều, Rachel quyết định sẽ đến hòn đảo Moesco để điều tra. Khi đang ở trong bếp nghe điện thoại, bỗng cô cảm thấy có gì đó mắc trong cổ họng. Càng cố kéo nó ra, Rachel càng kinh hãi khi thấy đó là một sợi dây cáp từ cuộn băng. Trong lúc còn đang hoang mang, cô gái vô tình đi ngang phòng của Aiden, thì thấy bên trong có một cô bé tóc dài lạ mặt đang ngồi. Rachel giật mình tỉnh giấc, phát hiện bàn tay mình có in hẳn một vết bầm, giống như vừa bị ai đó nắm chặt. Linh cảm có điều không lành, cô vội chạy sang phòng Aiden, thì phát hiện cậu bé đang ngồi xem cuộn băng đáng sợ kia. Rachel cố gắng chạy đến ngăn cản, thế nhưng tất cả đã quá trễ. Chiếc điện thoại trên bàn bỗng đổ chuông, như báo hiệu rằng Aiden cũng đã bị dính lời nguyền. Sáng ngày thứ 6, Noah đã lái xe đưa Rachel đến bến tàu, để di chuyển đến hòn đảo Moesco. Trước khi tạm biệt, cô bảo anh ta đến bệnh viện tâm thần, để điều tra thêm thông tin về người đàn bà tên Anna kia. Lúc ở trên tàu, Rachel đọc lại các bài báo năm xưa, và phát hiện Anna từng có một đứa con gái, thế nhưng mọi thông tin về cô bé này gần như không tồn tại. Trong lúc di chuyển, Rachel nhìn thấy trên tàu có một con ngựa. Tuy nhiên khi cô vừa bước đến chạm vào người, nó bỗng dưng phát điên, phá dây trói rồi lao thẳng ra bên ngoài lan can, nhảy xuống biển trước sự chứng kiến đầy kinh hoàng của các hành khách xung quanh. Chuyến tàu sau đó cập bến hòn đảo. Rachel nhanh chóng đi đến trang trại của ông Richard, tự xưng mình là phóng viên đến hỏi một số chuyện năm xưa về vợ ông ta. Người đàn ông bảo rằng trước đây, công việc chính của bọn họ là nuôi ngựa. Thế nhưng sau sự cố đàn ngựa tự nhảy xuống biển năm đó, ông ta cũng đã bỏ hẳn việc chăn nuôi. Rachel lúc này liền mang ra cuộn băng, nói rằng đã tìm thấy nó ở chỗ cắm trại trên núi. Cô sau đó nhắc đến đứa con gái của cặp vợ chồng. Thế nhưng Richard khi nghe đến đây thì liền lập tức thay đổi thái độ, bảo rằng mình không có đứa con nào, rồi kiếm cớ đuổi cô đi khỏi nhà. Rachel lúc này bước ra ngoài sân, nhìn tổng quát ngôi nhà mới phát hiện, nó giống hệt bức tranh mà con trai cô đã vẽ vài hôm trước. Trong hình còn có 3 người, tương ứng với vợ chồng Richard và đứa con gái của họ. Nghĩ rằng Aiden biết được gì đó, Rachel bèn gọi điện về hỏi và được tiết lộ rằng chính đứa bé gái đã nhờ cậu vẽ bức tranh đó. Cô bé còn bảo mình đang sống ở một nơi tăm tối và rất ghét những con ngựa. Rachel sau đó đến gặp một bà bác sĩ tâm lý trên đảo, người trước đây từng điều trị cho Anna. Bà ta cho biết người phụ nữ đã nhiều lần sẩy thai trước khi nhận nuôi một đứa con gái tên Samara. Ban đầu mọi thứ diễn ra bình thường, nhưng sau đó Anna bắt đầu nhìn thấy những ảo giác rùng rợn, khiến bà ta liên tục mất ngủ thời gian dài. Điều kỳ lạ là chuyện này chỉ xảy ra từ khi bọn họ đón Samara về nhà ở cùng. Hai vợ chồng sau đó không còn cách nào, phải đưa cô bé đến bệnh viện tâm thần điều trị. Và kể từ khi Samara đi khỏi hòn đảo, thì nơi này cũng trở lại vẻ yên bình vốn có. Lúc này ở chỗ Noah đã lẻn vào kho lưu trữ của bệnh viện để tìm tập hồ sơ bệnh án năm xưa của Anna. Ngoài những thông tin về vô số lần sẩy thai của người phụ nữ, anh còn phát hiện một tập hồ sơ khác của Samara. Trong đó là những bức tranh vẽ quái dị, nội dung giống hệt thứ bọn họ đã xem trong cuộn băng. Nghĩ rằng vợ chồng Richard đã giấu giếm chuyện gì đó liên quan đến đứa con gái, Noah quyết định sẽ lên đường ra hòn đảo. Đến tối, Rachel đã một mình quay lại nhà của Richard. Cô phát hiện bên trong tối đen như mực, người đàn ông cũng biến mất. Trong lúc tìm kiếm, Rachel phát hiện một cuộn băng khác. Trong đó là đoạn ghi hình buổi phỏng vấn của Samara, lúc cô bé được điều trị ở bệnh viện tâm thần. Trong video, Samara bảo rằng mình đã không ngủ suốt nhiều ngày. Trong đầu cô bé liên tục xuất hiện những hình ảnh, và cô có khả năng đưa chúng vào các cuộn phim, mà không cần bất kỳ thiết bị nào. Lúc này sự thật dần hé lộ, rằng Samara có một khả năng đặc biệt, chính là đưa những suy nghĩ của mình vào các vật thể, thậm chí tác động đến tâm trí của người khác. Đây cũng là nguyên nhân làm cho Anna liên tục gặp ảo giác, đồng thời cũng khiến đàn ngựa trong chuồng phát điên. Trong lúc Rachel đang mải xem cuộn băng, Richard bất ngờ xuất hiện đằng sau và tấn công cô gái.
Ông ta lúc này mới thừa nhận, bản thân hoàn toàn suy sụp vì vẫn luôn nghe thấy những âm thanh trong đầu. Samara vẫn không buông tha mà liên tục ám lấy ông ta. Rachel cố hỏi người đàn ông về tung tích của cô bé, tuy nhiên ông ta không nói gì, chỉ tự mình đứng trong bồn tắm đầy nước, rồi bất ngờ bật điện tự sát ngay trước mặt cô gái. Rachel nhìn cảnh tượng vô cùng kinh hãi. Noah lúc này cũng vừa tới nơi, bèn chạy đến cố trấn an cô gái. Bọn họ sau đó đến kiểm tra chỗ chuồng ngựa, thì phát hiện phía trên gác có một căn phòng bí mật, nơi hai vợ chồng từng nhốt Samara, sau khi biết được năng lực đáng sợ của cô bé. Samara có lẽ đã ở đây cô đơn hàng tháng trời, với chỉ một chiếc tivi bầu bạn. Noah sau đó phát hiện một bức tranh, vẽ một cái cây to lớn in trên tường. Rachel nhận ra mình từng nhìn thấy cái cây này, ngay tại khu cắm trại trên núi. Sang ngày thứ 7, cả hai đã quay lại chỗ cắm trại, đến đúng căn tròi số 12 lần trước. Họ lục soát khắp nơi nhưng không phát hiện điều gì bất thường. Trong cơn tức giận, Noah đã vô tình đập vỡ một lọ thủy tinh để trên bàn, khiến những viên bi bên trong lan về một điểm giữa phòng. Nhận ra chỗ đó có phần lõm xuống so với xung quanh, Noah lập tức dùng dìu đập nát sàn nhà, để lộ bên dưới là một cái giếng cũ đã bị che lấp từ rất lâu. Rachel cố nhìn xuống đáy giếng, nhưng nó hoàn toàn tối đen không thấy được gì. Trong lúc cả hai đang loay hoay, bất ngờ chiếc tivi từ trên kệ rơi xuống, đè trúng Rachel khiến cô rơi thẳng xuống giếng. Ở bên dưới, cô nhìn thấy trên thành đá có rất nhiều vết cào móng tay, như thể đã từng có người cố gắng trèo lên trong tuyệt vọng. Lúc này miệng giếng bất ngờ đóng sầm lại. Rachel chưa kịp hoang mang, bỗng nhìn xuống làn nước và phát hiện mình đang cầm một nắm tóc người. Bất ngờ một bàn tay nắm chặt lấy cô gái, khiến cô ngay lập tức rơi vào ảo giác, nhìn thấy khung cảnh quá khứ nhiều năm trước, khi ngọn núi này vẫn còn là một bãi cỏ rộng lớn. Lúc đó vợ chồng Anna đã đưa Samara đến nơi này, với ý định giết chết cô bé. Anna để cô đứng trước cái giếng, sau đó nhẫn tâm ra tay sát hại, rồi ném xác cô xuống bên dưới để phi tang. Bà ta sau đó vì cảm giác tội lỗi, nên cũng đã tự mình chọn cách giải thoát. Tuy nhiên cặp vợ chồng không biết rằng, Samara khi đó vẫn còn sống. Bị mắc kẹt dưới đáy, cô tuyệt vọng nhìn miệng giếng dần đóng lại, giống hệt như một chiếc nhẫn khổng lồ, cũng chính là biểu tượng của lời nguyền. Trong suốt 7 ngày, Samara trải qua cơn đau cùng cực cả về thể xác lẫn tinh thần, cho đến khi chết vì lạnh và đói. Tuy nhiên cô bé không biến mất, mà đã dùng năng lực của mình để lưu lại toàn bộ ký ức và nỗi đau, và đặt chúng vào một cuộn băng cũ. Kể từ đó, cuộn băng trở thành nguồn gốc lời nguyền, khiến bất kỳ ai xem nó đều sẽ chết sau 7 ngày. Rachel sau đó quay về thực tại, tìm thấy bộ hài cốt của Samara ngay dưới đáy giếng. Bọn họ nhanh chóng gọi cảnh sát đến phong tỏa hiện trường, và mang xác cô bé đi chôn cất tử tế. Rachel thở phào nhẹ nhõm, tin rằng linh hồn cô bé đã yên nghỉ. Đồng hồ lúc này đã qua ngày thứ 7, vết bầm trên tay cũng dần biến mất. Cả hai vui mừng nghĩ rằng lời nguyền đã chính thức bị xóa bỏ. Thế nhưng mọi chuyện không đơn giản như vậy. Sáng hôm sau, Aiden hỏi mẹ đã làm gì với Samara. Cô trả lời rằng mình đã giúp cô bé được yên nghỉ. Aiden nghe vậy lập tức phản ứng, nói rằng đó là một sai lầm. Samara vốn không cần giúp đỡ, việc giải thoát khỏi giếng chỉ khiến sức mạnh của cô ta càng mạnh mẽ hơn. Ban đầu Rachel không tin, nhưng khi nhìn thấy vết bầm vẫn còn nguyên trên tay Aiden, khiến cô nhận ra lời nguyền vẫn chưa kết thúc. Nhớ ra hôm nay cũng là ngày thứ 7 của Noah, Rachel lập tức chạy đến căn hộ của anh ta, thế nhưng tất cả đã quá trễ. Noah lúc này đang miệt mài làm việc, bất chợt chiếc tivi trong phòng bỗng dưng bật mở. Trên màn hình hiện ra hình ảnh một cái giếng, và từ dưới đáy, Samara chậm rãi bò lên, từng bước tiến sát về phía màn hình. Noah kinh hãi khi thấy cô ta đang từ từ chui ra bên ngoài. Anh ấy cố gắng bỏ chạy, nhưng ngay lập tức đã bị hồn ma giết chết. Đến khi Rachel đến nơi, đập vào mắt là cảnh tượng kinh hoàng khiến cô ám ảnh cả đời. Nhận ra lời nguyền hoàn toàn không biến mất, Rachel tức giận về nhà đốt cuộn băng, với hy vọng nó sẽ buông tha cho con trai mình. Cô không hiểu vì sao bản thân lại sống sót, trong khi Noah thì bị giết như những nạn nhân trước đó. Lúc này Rachel mới nhớ ra, cô đã vô tình làm một việc mà những người trước đó chưa từng làm, chính là sao chép cuộn băng. Thì ra muốn sống sót khỏi lời nguyền, chỉ có cách sao chép nó và đưa cho một người khác xem. Lời nguyền không thể phá hủy mà chỉ có thể truyền đi, như một vòng tròn vô tận không có điểm kết thúc. Cuối phim, Rachel vì muốn cứu con trai khỏi lời nguyền, đã quyết định để cậu bé sao chép một bản của cuộn băng, và tiếp tục truyền nó cho một người khác. Mặc dù biết rằng việc mình làm sẽ khiến lời nguyền lan rộng, thế nhưng cô vẫn không chút do dự. Đối với Rachel, không gì quan trọng hơn mạng sống của con trai mình. Bộ phim đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem? Hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.